Xin chào 500 anh em, chào mừng anh em đã quay trở lại với Anime Wiki. Trong chương 278 Black Clover, khung cảnh chủ yếu xoay quanh trận chiến ác liệt giữa Dante với bộ đôi cơ phó Nash và cơ trưởng Jack the Ripper. Cũng giống hai trận đấu trước đó, Jack đã lột xác và chém Dante không trượt phát nào. Và tuần này, 279 đã ra lò. Một chương khiến fan hâm mộ nhiều lần muốn té ghế khi Tabata đã cầm bút chì đi đường quyền, bẻ lái câu chuyện một cách ngoạn mục và đưa Morris, nhà khoa học của Kim Cương Quốc, trở thành kẻ bẻ cong tất cả. Ác ma ở tầng đầu tiên của cây chết chóc đã xuất hiện. Vậy chúng là ai và kế hoạch của Morris là gì? Hãy cùng Anime Wiki bình luận về chapter 279 Black Clover và khám phá về những điều đó nhé anh em. Ở khung ảnh đầu của chương, bối cảnh câu chuyện đã chuyển hướng ra bên ngoài lâu đài Space. Giữa trời tuyết lạnh giá vẫn có một ngọn lửa không ngừng rực cháy. Đó chính là sư tử cái Clover Mereoleona Vermilion. Bỏ qua hai cái nút áo khiến tâm hồn thanh niên dễ thành màu đen, thì đập vào mặt chúng ta là cảnh tượng con ma thần đang bốc cháy. Vậy là nó đã hoàn toàn thất bại và đang là nấc thang trên con đường trở thành huyền thoại của Mereo, là danh gia vọng tộc của Clover. Có thể nói Mereo là minh chứng rõ ràng nhất cho việc một hoàng tộc khổ luyện thì sẽ bá đạo như thế nào. Cô cùng với Julius là những pháp sư đầu tiên của Clover thành thục Mana Zone, điều mà Yami thậm chí trong time skip mới lĩnh hội được. Trước đây khi Fuegoleon nhận được hỏa tinh linh, fan hâm mộ vẫn tự đặt ra câu hỏi vì sao người được chọn không phải là Mereo, thì giờ đây câu hỏi đó đã được trả lời rồi. Cho đến thời điểm này, sức mạnh lớn nhất mà tinh linh mang đến cho chủ nhân chính là trạng thái đồng hóa tinh linh. Và Mereoleona đã không cần đến con tắc kè hoa hay tắc kè lửa đó, mà vẫn tạo ra cho riêng mình một trạng thái đồng hóa. Đó chính là địa ngục chi hỏa, biến toàn bộ cơ thể trở thành ngọn lửa và thiêu rụi mọi thứ trong khu vực tiếp xúc. Trên thực tế thì rõ ràng con ma thần ở Space lần này không thể so sánh được với ma thần Lich năm xưa, nhưng đánh bại được nó thực sự là một kỳ tích. Trong hệ thống các đàn trưởng Clover, Mereo là pháp sư có sức mạnh vật lý và trâu bò nhất. Vậy mà khi bắt đầu trận chiến với ma thần ở trạng thái bình thường, chúng ta có thể thấy cú đấm của chị đại thậm chí còn không lấy được miếng da nào của con quái vật. Và với địa ngục chi hỏa, cô đã hạ gục nó với khuôn mặt không có một chút mồ hôi. Tất cả điều đó như muốn khẳng định rằng trạng thái mới của Mereo thực sự rất bá đạo, và nó chính là một trong những trạng thái mạnh nhất series ở thời điểm hiện tại. Trong khung ảnh tiếp theo, sau khi con ma thần bị hạ gục, nhóm Brad và Sally ngay lập tức xuất hiện. Khuôn mặt của họ có cảm xúc theo kiểu mất hơi nhiều thời gian đấy Mereo, phải tôi thì tôi đấm cho vài cái là xong rồi. Trong khung ảnh này thì cuối cùng đấng Sheke, chiếc chìa khóa chiến thắng thứ hai của Clover đã xuất hiện. Nhìn sắc mặt thì có lẽ lang thang ngoài trời tuyết quá lâu đã khiến long thể của đấng không được ổn cho lắm. Cơ mà lúc xong trận lại thể hiện khí phách nam nhi ngay đó mà anh em. Quan sát khung ảnh này, anh em có thể nhận thấy ở trên vai của Brad xuất hiện một con ác ma. Nó chính là Plumede, một ác ma có hình dạng của một chú mèo, hoạt động như một trạm liên lạc và nắm bắt tình hình thay cho Nash. Vậy là mọi vấn đề bên ngoài lâu đài đã được xử lý gọn gàng, và giờ sẽ là cuộc tổng tấn công vào bên trong lâu đài Space. Sau khi đi dạo một vòng, Plumede trở về bên chủ nhân và thì thầm to nhỏ về toàn bộ tình hình của trận chiến. Nghe được những lời đó, Nash tỏ ra vui mừng vì các chiến binh Clover mạnh hơn so với kỳ vọng rất nhiều. Anh cười mỉm và thầm nghĩ về chiếc máng hoàn hảo cho thằng đệ Asta. Nó rồi sẽ sớm thành hiện thực thôi. Cùng lúc đó thì đại ca Hắc Tam lúc này đang đứng im để dắt chặt như chặt thịt, chém như chém chuối. Hắn vẫn cười sảng khoái như con đời ươi được ăn chuối và đã thôi làm nhảm về việc Yami làm cho ta phê hơn. Chiến đấu với Yami rất sung và sướng. Thay vào đó Dante đã công nhận thực lực của Jack, và đối với hắn đó là một điều thú vị. Vâng, trước đây cũng cái giọng điệu như thế này ở biên giới, và cái kết khi đó là Dante đã suýt chết. Ngay lúc này đột nhiên bên trong lâu đài xuất hiện một luồng ma lực cực kỳ tà ác. Các chiến binh Clover cũng nhanh chóng cảm nhận được nó. Trên bức tường những rễ cây ngày càng nhiều và đã mọc ra cả bên ngoài của tòa lâu đài. Vậy là điều mà Clover không muốn nhất đã xảy ra khi LeFort thức tỉnh. Đối với Nash, đây là một điều không thể, anh tính hết rồi mà. Theo lịch trình thì còn khá lâu nữa cánh cửa minh phố mới mở, và cái méo gì đang xảy ra ở đây vậy? Để xác thực thông tin, Nash lập tức đồng hóa với Plumede, một trạng thái rất gì và này nọ. Nếu Gimodelo mang đến khả năng kiểm soát và tấn công mục tiêu bằng nhiều phân thân bóng tối, hay bành trướng lĩnh vực để bành háng Asta trước đó, Solotos cho phép Nash tồn tại như một tấm khiên phòng thủ tuyệt đối, thì Plumede sở hữu năng lực cường hóa tầm nhìn bá đạo, có thể ngay lập tức nhìn xuyên mọi thứ kể cả là tường. Ngoài ra tốc độ cùng khả năng phản xạ của Nash cũng được nâng lên một tầm cao mới. Với Haki quan sát, đoàn phó trông thấy một căn phòng nơi đang thực hiện nghi thức triệu hồi Qliphort.
Yami và William thì đang bị treo trên chiếc quan tài bất tỉnh nhân sự. Và kẻ đã phá vỡ kế hoạch thiên tài của Nurse lần này không ai khác chính là Morris, nhà khoa học đã bị Kim Cương Quốc ruông bỏ. Hắn đang đứng ở ngoài cùng của vòng tròn nghi thức và dùng ma pháp để kích thích Killer Frost phát triển. Trong chương này chúng ta đã được biết Morris là một người mù bẩm sinh và hắn cũng là một ám chủ ác ma. Dựa vào lời Morris thì ông ta đã sở hữu ác ma này từ rất lâu rồi và dường như đôi mắt của ông ta chính là thứ để đổi lấy điều đó. Sức mạnh ác ma của Morris cho phép hắn truy cập vào tiềm thức của người khác để lấy đi hoặc cấy ghép thêm các kiến thức của họ. Tức là việc Morris có thể cấy thêm ma pháp thứ hai vào cơ thể Kim Cương Bát Tướng chính là dựa vào sức mạnh này. Trước đây chúng ta cũng chưa từng nghe Marx nhắc đến ác ma của Morris, thế nên dường như ông ta đã hoàn toàn che giấu năng lực của mình khỏi Kim Cương Quốc. Tại Spy lần này, Morris đã sử dụng sức mạnh đó để truy cập vào kho tàng kiến thức của Lolo Petrica và qua đó biết được cách kích thích quá trình phát triển của Killer Frost. Là một nhà khoa học thì khả năng ăn cắp kiến thức này của Morris là cực kỳ nguy hiểm. Và giờ tớ cũng đã hiểu lý do vì sao Tabata lại đưa Sally đến Spy, chính là để cô ta chiến đấu với Morris, một cuộc chiến của những nhà khoa học điên. Vậy mục đích thật sự khi Morris nóng lòng muốn để Killer Frost thức tỉnh là gì? Điều đó quá rõ ràng rồi. Ông ta cùng Hắc Tam đang rất muốn mở cánh cổng minh phủ để ác ma của chúng lấy lại được cơ thể thật sự, qua đó tăng cường sức mạnh. Chúng ta cũng từng được thấy bộ dạng tẩm lợm tương tự như thế này trước đây. Đó chính là tình trạng của một elf khi hắn bị Jughead chi phối. Và khi đó tông đồ elf này đã bất chấp tính mạng chỉ để mang được cơ thể ác ma đến nhân giới mà thôi. Quay trở lại chương truyện thì khoảnh khắc đau tim của Nurse vẫn chưa kết thúc khi trước mặt anh cánh cổng minh phủ đang dần được mở. Và theo sau đó hai ác ma tầng đầu tiên đã xuất hiện. Đó cũng là lúc những tia hy vọng về Perfect Máng của Nurse dần khép lại. Hai ác ma này trông như một cặp anh em song sinh, một nam một nữ, một bên có đôi cánh như thiên thần, bên còn lại lại có đôi cánh rơi, và sự tồn tại của chúng như muốn nói rằng để tiêu diệt được bộ đôi này phải giết chết hai con cùng một lúc vậy. Trước đó ác ma tầng đầu tiên được Nurse nhận định ít nhất là mạnh ngang bằng với Hắc Tam, và giờ đây xuất hiện tới hai con thì thế trận đã hoàn toàn thay đổi. Quan sát kỹ cánh tay này nó khiến tớ liên tưởng đến cánh tay con ác ma cao cấp từng đẩy Libe qua cánh cổng đến nhân giới. Vì thế rất có thể chúng là những kẻ từng bắt nạt Libe thậm tệ ở Minh Phủ. Và đây là cơ hội để cu cậu trả lại mối thù năm xưa. Ngay sau khi xuất hiện, luồng ma lực từ hai con ác ma này mạnh tới mức chỉ cần giải phóng nó đi thôi chắc đã bị hất văng đi. Phần Nurse thì may mắn né được. Ở thời điểm này, việc Morris ngấm ngầm phản bội lại Hắc Tam hay không đã không còn quan trọng nữa, bởi cổng Minh Phủ cũng là điều mà tất cả bọn chúng khao khát. Theo thông tin tớ tìm hiểu được, thì Killer Frost cây chết chóc thực chất không phải là bản thể đối lập của Sephiroth cây sự sống, mà nó chính là chiếc bóng của Sephiroth. Ở tầng đầu tiên của cây sự sống tồn tại một chiếc vương miện được gọi là Keter, và ở cây chết chóc thì bóng của Keter được chia ra thành hai ác ma, tồn tại như hai mặt đối lập và cũng thường xuyên tranh luận với nhau. Cặp song sinh này có tên là Thaumian, những kẻ được cai trị bởi quỷ Satan. Thế nên sự xuất hiện của bộ đôi này trong Black Clover rất có thể là dấu hiệu của việc Tabata đưa Satan vào câu chuyện của mình. Có thể là Satan sẽ tìm kẻ đã tiêu diệt đàn em để trả thù chẳng hạn. Khá là thú vị phải không nào? Ngoài ra thì sức mạnh của cặp ác ma này cũng được nhắc đến là rất dị thương. Nếu nhìn vào tạo hình, có lẽ Tabata đã phối hợp giữa khả năng tấn công vật lý khủng khiếp bằng cánh tay khổng lồ của chúng và khả năng sử dụng ma pháp bằng cánh tay teo nhỏ còn lại. Vâng, dù thế nào đi nữa thì lúc này Nurse buộc phải triệu hồi Asta rồi. Đó cũng là những thông tin cuối cùng của chương 279 Black Clover. Trong chương sau đương nhiên sẽ là một trận chiến hoành tá tràng rồi phải không nào? Kế hoạch đã thất bại nhưng sự xuất hiện của hai ác ma mới lại đang cân bằng lực lượng chiến đấu cho hai bên. Khi mà nhóm 3 đoàn trưởng mạnh nhất gồm Fuegoleon, Dorothy và Nogel vẫn chưa tham chiến, thế nên rất có thể trong chương sau họ sẽ xuất hiện và hóa giải tình hình cho những người bạn của mình. Hãy cùng chờ đợi nhé anh em. Còn bây giờ xin cảm ơn anh em đã lắng nghe. Xin chào và hẹn gặp lại anh em trong những video sau của Anime Wiki.